Tôi xin được giới thiệu và hướng dẫn các bạn lắp cái ổ NVMe vào máy tính để bàn, có bo máy chủ hỗ trợ cho cái ổ NVMe này. Đầu tiên tôi xin được giới thiệu các bạn đó là cái ổ cứng HHD chuẩn SATA và kích thước của nó là 3.5 inch. Ổ này thì bây giờ là sử dụng thông dụng trên các cái máy tính để bàn. Ổ thứ hai là ổ SSD 2.5 inch. Cái này thường được dùng trong laptop và PC. Ổ thứ ba là ổ NVMe. Ổ chuẩn này thì gọi là mSATA. Chúng ta thấy đây, mSATA có đời đầu là của laptop nên thường dùng cái mSATA này. Và tiếp đến M2 thì có hai khe đây, chuẩn của nó có khác đi một tí. Và M3 thì có 3 kích thước khác nhau như các bạn thấy đây. Đấy, như vậy là có 3 chuẩn chính, rồi là chiều rộng và chiều dài của nó cũng khác nhau. Còn đối với ổ M2 SATA này á, thì chúng ta cùng lựa chọn phù hợp. Trước khi mua cái ổ, chúng ta phải xem thử bo máy chủ mình hỗ trợ những chuẩn nào. Như vậy chúng ta thấy M2 thì có hai rãnh hai bên, còn M2 mà NVMe thì chỉ có một rãnh bên phải thôi. Ổ NVMe thì chúng ta sẽ lúc mua chúng ta sẽ xem thử trên main bo máy chủ hỗ trợ những cái chuẩn nào. Như cái ổ NVMe này hỗ trợ đây là Gen 4. Gen 4 thì tốc độ lên đến 7000 m. Và chúng ta có Gen 2 và Gen 3 tương ứng. Đối với lắp đặt cái ổ NVMe này vào trên bo máy chủ cũng đơn giản thôi. Ở đây là cái bo máy chủ B660M Plus. Nó có hỗ trợ khe NVMe Gen 4. Trước khi mua ổ thì chúng ta nên đọc tài liệu. Đối với bo máy chủ này thì lắp vào đơn giản thôi, chúng ta lắp đúng chiều. Ở trên khe cắm có một cái rãnh để tránh chúng ta cắm nhầm ở đây. Phân biệt giữa hai khe này. Đối với bo máy chủ này thì chúng ta không cần phải có gốc để cắm vào, bởi vì ở đây có một cái lẫy, chúng ta điều chỉnh lẫy về vị trí phù hợp. Đấy, như vậy là nó đã nằm xuống sát. Đây, chúng ta sang bên đây là cài được cái ổ NVMe vào đây, chúng ta không cần phải học. Lưu ý với các bạn lúc chọn ổ NVMe chúng ta phải chọn phù hợp. Ví dụ như ở Gen 4 này thì sẽ tích hợp ngược được với ổ NVMe Gen 3. Tuy nhiên để đảm bảo tốc độ chúng ta chọn ổ SSD phù hợp với bo máy chủ để đạt được tốc độ tối đa nhất. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.